Đây là Vinasemi VN304, là một đồng hồ đo đa năng tích hợp nhiều tính năng trong một thiết kế nhỏ gọn, từ điện áp, dòng điện AC, DC đến điện trở, đo tần số và kiểm tra thông mạch. Đồng hồ có thể đo điện áp DC và AC. Đo dòng điện DC và AC. Đo điện trở. Đo tụ điện. Kiểm tra diode và thông mạch, đo transistor và đo tần số.